thợ ghĩa. Như đang thì bà sống lại lâu. Sao lo những gì? Ba quả như nhau hả anh? Mẫu khác nhau. Trong này rác mỏng nha. Tưởng ba quả như nhau em quay một quả. Người nào mà còn chưa tắm chắc. Anh Khải có lấy cái móc chú đi. Qua đi xoay cua. Mấy thằng ra thấy mình phát bị chọc nó ở đây rồi, về. Chán luôn. Vì đây chán. Cùng nhau tao lúc nào chả là thằng nhiều nhất. Trắng rồi. Trắng. Cái gì trắng? Bên đây nhìn có trắng không? Ngồi chơi đi, đau bụng quá. Gỗ không dính điện rồi.
Cua thôi. Bên cha ba Hà Nội. Kẹo lái ô tô. Thuê xe. Chỉ đừng cho nó ăn nó thôi. Thịt rắn, trưa nay thịt rắn này. Bắp chả.
vẫn nụ cười gió. Có với anh cái điện thoại xem mẫu.
Khoan mà nhẵn được như này thì mà đã không khó. Đóng cho nó cái phản thịt, đóng cho nó cái phản thịt.
nhập một mã việc kìa. Phải hết cả vòng một.
bán một cái. Bằng tâm gì đỏ anh nửa cả nửa đâu Tuấn nó mua được cục xưa đỏ đó. Tay vẫn còn dính thòn lòng.